đặc trị chết mè đấy các anh ơi. Với mức giá vô cùng dễ chịu, anh em đã sở hữu ngay cho em một cây cần carbon đánh tổng hợp cực kỳ linh hoạt. Với độ cứng là 5H, phân bổ là 28Y. Con này thì anh em mình có thể tải cá lên đến 20-25 cân là tối đa, nên là anh em cứ vung cần thoải mái nha. Công nghệ carbon cao cấp 30T giúp cần dẻo dai, cho độ nảy êm ái. Nổi bật hơn cả là thiết kế ngọn 1,7 ly giúp anh em dễ ra mồi hơn. Hãy đầu tư cho một trải nghiệm thư thái và hiệu quả bằng cách nhấn ngay vào giỏ hàng nha.